Phùng Thiệu Phong đã quên Triệu Lệ Dĩnh rồi sao? Anh đã không nhắc đến Triệu Lệ Dĩnh suốt 4 năm sau khi ly hôn, vậy mà Triệu Lệ Dĩnh vẫn dựa vào xì căng đan để thu hút sự chú ý. 4 năm trước, dưới ánh sao lấp lánh, cuộc hôn nhân của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh như một đóa hoa nở rộ, bỗng nhiên ly hôn, khiến vô số người hâm mộ tiếc nuối. Lúc đó, mạng Internet như bùng nổ, những lời bàn tán xôn xao vang lên. Suy cho cùng, dưới hào quang chói lọi ấy, họ chắc chắn là một cặp đôi tràn đầy hy vọng. Nhưng thời gian trôi qua, 4 năm đã lặng lẽ trôi qua. Hiện tại, Phùng Thiệu Phong gần như tránh nhắc đến chuyện tình cảm trong quá khứ, và trên mạng xã hội cũng ít khi nhắc đến Triệu Lệ Dĩnh. Ngược lại, gần đây Triệu Lệ Dĩnh lại gây tranh cãi dữ dội vì bộ phim mới và những xì căng đan của cô. Phản ứng của công chúng đặc biệt chia rẽ, với nhiều luồng ý kiến trái chiều. Có người ủng hộ, có người phản đối, như hai tấm gương phản chiếu chân dung của nhau. Trong sự nghiệp diễn xuất sau ly hôn, phong cách diễn xuất của Phùng Thiệu Phong dường như đã thay đổi đáng kể. Cựu ngôi sao hàng đầu giờ đây sẵn sàng đảm nhận vai phụ. Tuy nhiên, các kịch bản anh chọn đều là những tác phẩm xuất sắc, chẳng hạn như Under the Alien và Home, và khán giả đã đánh giá rất cao diễn xuất của anh. Điều đáng nói là, mặc dù Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh không còn là vợ chồng, nhưng anh đặc biệt chú trọng đến trách nhiệm nuôi dạy con cái. Khi Triệu Lệ Dĩnh bận rộn quay phim, anh chủ động chăm sóc con cái. Cách họ sống hòa thuận hơn, không còn cãi vã, hoàn toàn khác biệt so với những ngôi sao khác khi ly hôn. Trong khi đó, Triệu Lệ Dĩnh dường như vẫn đang dốc toàn lực cho sự nghiệp. Tuy nhiên, cơn bão dư luận mà cô phải đối mặt ngày càng dữ dội. Gần đây, tin đồn về mối quan hệ của cô với một đạo diễn đã lan tràn. Mặc dù không thừa nhận cũng không phủ nhận, cô đã nhân cơ hội này để thổi phồng bộ phim mới, dẫn đến tranh cãi và bất bình. Cô đã tức giận đáp trả cư dân mạng trên Weibo, đặt câu hỏi về quan điểm của họ. Trong mắt khán giả, tình huống này dường như thể hiện một sự thật không thể chối cãi, nhưng ngược lại, việc nó có vẻ hơi mất kiểm soát là điều không thể tránh khỏi. Bộ phim mới, Giang Nguyên Lộ, của cô đã bị mang tiếng xấu, và khán giả đã cáo buộc phim làm rối tung cốt truyện và xử lý chủ đề không phù hợp, gây khó hiểu. Cuộc sống của Phùng Thiệu Phong dường như đang dần trở nên kín tiếng. Mặc dù sắp có phim mới lên sóng, anh dường như không quan tâm đến sự chú ý từ bên ngoài và vẫn duy trì nhịp độ công việc như trước. Ngược lại, Triệu Lệ Dĩnh thường xuyên cập nhật trên mạng xã hội và thể hiện trạng thái tốt. Nhưng liệu tất cả những điều này có thể chịu được sự soi mói của khán giả hay không dường như vẫn là một dấu hỏi chưa có lời giải. Tuy duyên phận đưa đẩy, duyên phận chia lìa, nhưng Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh lại thể hiện sự chín chắn và lý trí ngoài mong đợi trong việc xử lý chuyện gia đình. Họ luôn nhất quán trong trách nhiệm nuôi dạy con cái, luôn giữ vững lý trí, chưa từng cãi vã, khiến mọi người cảm thấy an tâm. Từ góc độ này, Phùng Thiệu Phong giống như một cây cổ thụ ẩn sâu trong những năm qua, đã an cư lạc nghiệp sau cơn sốt xe cổ, trở thành một diễn viên kỳ cựu chuyên tâm vào diễn xuất, trong khi Triệu Lệ Dĩnh vẫn đang loay hoay với việc quảng bá rầm rộ, cố gắng lợi dụng sự nổi tiếng để duy trì địa vị. Tuy nhiên, thời thế đã thay đổi, kỳ vọng và thẩm mỹ của khán giả cũng đang thay đổi. Nếu chỉ dựa vào những chủ đề và lời đồn đại, có lẽ sẽ khó duy trì sự chú ý lâu dài. Trong thế giới phức tạp này, Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh đã chọn những con đường khác nhau. Tôi hy vọng rằng trong tương lai, sự kiên trì và nỗ lực của họ sẽ mang lại nhiều thành quả hơn nữa. Tôi hy vọng rằng trong tương lai, họ có thể chào đón mỗi buổi sáng với thái độ tích cực và tìm thấy hạnh phúc của riêng mình. Sự tử tế nhất của một người trưởng thành là buông bỏ quá khứ. Phùng Thiệu Phong đã dùng 4 năm im lặng để lý giải phản ứng cao nhất sau khi chia tay. Anh thể hiện sự chuyên nghiệp từ công việc đến việc nuôi dạy con cái, và danh tiếng của anh đã đảo ngược, trở thành hình mẫu về sự tử tế trong ngành giải trí. Nếu nói về người đàn ông đáng kính nhất trong giới giải trí sau khi ly hôn, Phùng Thiệu Phong chắc chắn nằm trong top 3. 4 năm qua, anh chưa từng nhắc đến Triệu Lệ Dĩnh, ngay cả các bài đăng trên mạng xã hội cũng chỉ xoay quanh công việc. Người hâm mộ nhận xét, đây là một người đàn ông đích thực, sau khi chia tay không cãi vã, và kết thúc mối quan hệ một cách đàng hoàng. Ngược lại, một số cặp đôi đã ly hôn đang tranh cãi nhau trên hot search mỗi ngày. Màn kịch đẫm máu giữa Đại S và Vương Tiểu Phi khiến người xem đau đầu. Hôm nay tiết lộ bí mật, ngày mai lại mắng chửi nhau.
Ngay cả con cái cũng trở thành bãi chiến trường. Có cư dân mạng đùa rằng, nhìn Phùng Thiệu Phong kìa, đúng là game thủ chuyên nghiệp. Nghe nói gần đây truyền thông bắt gặp Phùng Thiệu Phong chơi đùa cùng con trai. Tuy anh và Triệu Lệ Dĩnh đã chia tay, nhưng trước mặt con cái, họ vẫn là những bậc phụ huynh tốt, ăn ý với nhau. Ngay cả người qua đường cũng không khỏi khen ngợi hành động này, có thể làm được như vậy, chứng tỏ cả hai đều rất có trách nhiệm. Trên thực tế, việc Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh ly hôn không phải do mối quan hệ của họ hoàn toàn tan vỡ, mà là do nhiều yếu tố gia đình tác động. Mặc dù hai bên đã chính thức chấm dứt mối quan hệ, nhưng khả năng hàn gắn dường như rất mong manh. Đồng thời, sự nghiệp của Triệu Lệ Dĩnh vẫn đang trên đà phát triển kể từ sau khi ly hôn. Các mối quan hệ mới liên tục xuất hiện, với vô số người theo đuổi. Sự nghiệp thăng tiến nhanh chóng này lại càng thôi thúc cô tìm kiếm một mối quan hệ mới, thúc đẩy cô không ngừng nâng cao tiêu chuẩn về người bạn đời tương lai, và quan điểm về tình yêu của cô cũng âm thầm được cải thiện, khiến những người đàn ông bình thường khó có thể đáp ứng được yêu cầu của cô. Triệu Lệ Dĩnh càng thêm thận trọng về mối quan hệ tiếp theo. Thoát khỏi sự ràng buộc của gia đình và tình cảm, cô đang bước vào một thế giới tình yêu rộng lớn hơn, và tương lai của cô cho thấy vô vàn khả năng. Về ý tưởng tái hôn, dường như không còn hy vọng. Mặc dù cư dân mạng đã nỗ lực ghép đôi họ, nhưng những lời nhận xét này không thể hạn chế việc Triệu Lệ Dĩnh tìm kiếm tình yêu mới. Trong giới giải trí, đàn ông bình thường thường không thể đáp ứng được những tiêu chuẩn cao của cô về ngoại hình, khí chất, sự nghiệp và hoàn cảnh gia đình, và Phùng Thiệu Phong càng dễ trở thành ký ức của quá khứ. Bạn có nhận thấy không? Phùng Thiệu Phong ngày càng kén chọn vai diễn hơn trong những năm gần đây. Các tác phẩm như Under the Alien và Home đều nhận được nhiều lời khen ngợi. Một người hâm mộ tiết lộ, anh ấy giờ rất khắt khe trong việc chọn kịch bản, thà không quay còn hơn nhận phim giờ. Hãy nhìn vào Triệu Lệ Dĩnh, mặc dù nhận được nhiều sự ủng hộ từ quốc tế, bộ phim mới, Giang Nguyên Nông, của cô lại nhận được rất nhiều đánh giá tiêu cực. Khán giả phàn nàn, cốt truyện quá khó hiểu. Phim muốn nói về nữ quyền và tạo sự hồi hộp, nhưng cuối cùng lại chẳng làm rõ được điều gì cả. Điều thú vị là Phùng Thiệu Phong gần đây bị chụp ảnh hẹn hò với bạn gái mới, và anh đã công khai thừa nhận. Dù sao thì anh cũng đã ly hôn được 4 năm rồi, hẹn hò thì có gì sai. Cư dân mạng đều bày tỏ sự đồng cảm, anh nên bước tiếp từ lâu rồi, chúc phúc cho anh. Bạn còn nhớ mối quan hệ của anh ấy với Nghê Ni 13 năm trước không? Hồi đó họ yêu nhau, nhưng sau khi chia tay thì im lặng. Việc không lợi dụng người yêu cũ là một làn gió mới trong giới giải trí. Ngay cả người qua đường cũng phải thốt lên, với tính cách của Phùng Thiệu Phong, anh ấy xứng đáng với danh tiếng ngày càng tốt đẹp của mình. Gần đây, hai bộ phim mới của anh, Đường Đường Sương Mù và Độc Nữ, sắp ra mắt, chỉ riêng dàn diễn viên đã khiến người hâm mộ phấn khích. Fan đã nhiệt tình đề xuất trên kênh chat siêu cấp, phim mới của chú Phùng nhất định phải xem. Còn Triệu Lệ Dĩnh thì sao? Cô từng là người phát ngôn toàn cầu của Givenchy với mái tóc cắt ngắn. Tuy ngoại hình bị chê là hơi gượng gạo, nhưng cô đang ngày càng vươn ra tầm quốc tế. Tuy nhiên, chuyện tình cảm của cô luôn mang đến cảm giác không mấy suôn sẻ, và gần đây cô đã vướng vào không ít sóng gió vì scandal. Thành thật mà nói, sau khi chứng kiến nhiều vụ ly hôn của người nổi tiếng, cách tiếp cận khiêm tốn của Phùng Thiệu Phong thực sự đã giúp anh ấy có thêm nhiều người hâm mộ. Không khoa trương, không thương hại, chỉ cần để tác phẩm tự lên tiếng, đó mới là tài năng thực sự. Một người hâm mộ đã nói rất đúng, cách ứng xử tốt nhất của người trưởng thành là buông bỏ quá khứ. Phùng Thiệu Phong đã chứng minh bằng hành động của mình trong 4 năm qua rằng đôi khi im lặng lại là mức độ phản ứng cao nhất. Bạn nghĩ sao? Nếu là bạn sẽ chọn chia tay hay chia tay trong hòa bình? Hãy vào phần bình luận và chia sẻ suy nghĩ của bạn nhé!